Xin chào mọi người, mình tên là Vũ. Mình hiện giờ đang ở Arizona, Mỹ. Những các bạn nào mà không biết Arizona thì thường thường ít người biết đến là Arizona nằm kế bên Cali thôi. Nhưng mà thật ra ai cũng biết Cali nhưng mà ít ai biết tới Arizona. Thì mình ở Arizona này cũng được 20 mấy năm rồi. Mình qua Mỹ từ nhỏ. Nhưng mà qua lúc từ nhỏ tiếng Việt á, thì chưa có rành ha, nhưng mà bây giờ tiếng Mỹ á, cũng không có giỏi. Cho nên nếu mà có gì sai sót thì mong mọi người bỏ qua cho. Hôm nay thì mình chỉ muốn giới thiệu với các bạn về sau vườn nhà mình thôi. Thì mình cũng mới, hồi đó giờ thì ba mẹ qua Mỹ này, lúc mà ở Mỹ này giờ thì nhà mình cũng trồng cây này kia nhiều lắm. Cũng dọn nhà 2-3 lần, không có trồng nhiều hay là đam mê dữ lắm. Cho tới khoảng chừng mới bắt đầu hồi năm nay thôi, tức nghĩa là năm 2019 thì mình mới bắt đầu vô tình tìm hiểu ra được những cái channel trên YouTube khác. Thấy ở đây người Mỹ á, không phải là người Việt Nam mình, nhưng mà ở đây người Mỹ á, người ta cũng trồng rất là nhiều cái cây nhiệt đới của cái vùng Việt Nam của mình, mà người ta chẳng những người ta trồng nhiều nhưng mà người ta thành công rất là nhiều. Ở Cali thì trồng những loại cây này thì chuyện bình thường rồi, nhưng mà ở Arizona này á, thì thời tiết á, là rất là khắc nghiệt. Chẳng hạn như là mùa đông á, thì nó cũng lạnh, không có tới mình ở miền Nam của Arizona. Ở đây thì cũng không có tuyết, nhưng mà ở trên vùng Bắc á, thì có tuyết. Cách đây khoảng chừng 200 cây số chẳng hạn, hay là 300 cây số thì có tuyết, mùa lạnh có tuyết. Mùa lạnh thì khoảng chừng 3 cho tới 4 tháng. Còn mình ở đây tuy không có tuyết á, nhưng mà nhiều đêm, những cái đêm lạnh của tháng 12, tháng 1 hay tháng 2 vẫn có thể xuống 0 độ, 5 độ. Cho nên còn mùa hè còn khắc nghiệt dữ nữa. Mùa hè có nhiều khi nóng tới nỗi mà lên tới khoảng 45 hay là 50 độ C, là có thể khoảng 120 cho tới 125 độ F. Cho nên cây cối có những cái sự khắc nghiệt mà làm cho cây cối không có phát triển tốt như ở Việt Nam mình được. Một thì là lạnh quá, hai thì là nóng quá. Về cái lý do chính thứ ba nữa là nó rất khô. Chẳng những nó nóng nó lạnh mà cái độ ẩm nó còn rất là khô. Thường trung bình thì khoảng chừng độ ẩm là khoảng chừng 5% cho tới 15% thôi. Và mưa rất là ít. Lý do tại sao độ ẩm rất là khô, cho nên trồng những nhiệt đới này ở đây rất là khó. Nhưng mà mình lên YouTube mình tìm hiểu á, thì thật ra có rất là nhiều người Mỹ ở đây người ta trồng chuối nè, sa bu chê nè, xoài nè, người ta trồng ở đây được hết. Mới bắt đầu năm nay mình mới bắt đầu tìm hiểu và mình trồng, nhưng mà sau đó mình mới đầu mình nghĩ chắc cũng trồng vài cây để cho tìm hiểu sơ cho thử cái nó làm sao. Nhưng mà sau đó mình trồng xong sao mà mình càng trồng giống như là bị nghiện vậy đó, càng trồng càng nhiều, không có thể nào mà ngừng được. Tuần nào mình cũng đi mua cây cối mình trồng hết. Cho nên nói chung bây giờ cái vườn của mình ha, là nó từ trống không có gì hết mà tới bây giờ đó mình mới có bắt đầu trồng hồi tháng 3 năm nay thôi, tới bây giờ là mới khoảng 9 tháng thôi. Nhưng mà hầu như là cái vườn mình bây giờ nó bít hết rồi, nó lên cũng rất là tốt. Có nhiều cây thì cũng hơi đang rất là kiểu bằng là mới bắt đầu phát triển thôi, thì đã vô tới mùa lạnh rồi. Nhưng mà cái mé bờ bên này đó, thì trước mặt mình đây á, thì là bây giờ mùa đông nhưng mà vẫn còn nắng chiếu vô cả ngày, cho nên cây cối bên đây nó còn đang phát triển tốt hơn mấy bên kia. Để bây giờ mình không có nói nhiều nữa, mình dẫn các bạn đi vòng quanh sân vườn mình coi sơ thôi ha, rồi mai mốt thì nếu mà có nhiều người coi thì mình sẽ quay thêm nữa. Bây giờ cái bờ bên này á thì mình mới làm nè, để mình trồng sả thôi. Hồi đó giờ sả thì mình trồng dễ rồi, sả thì ở đây trồng rất là dễ, mình trồng cũng rất là nhiều. Chịu nắng lạnh thì nó chịu lạnh được, nhưng mà nó sẽ không lớn nữa. Mùa lạnh thì nó sẽ đứng lại, nó không có phát triển nữa. Cái này là cây này cao này là cây đậu bắp. Cái đậu bắp này là cái loại mà cái trái mà vừa lùn mà vừa mập đó. Cái giống này ngộ lắm, nó lùn vậy nè, mà nhiều khi là cái bề ngang của nó mập vậy nè, bự nha đó. Còn cái này là tre thôi. Tre mình trồng mình định mong là một ngày nào đó mình có thể thu hoạch được cái mục măng để mình ăn thôi. Tại vì cái măng tươi ở bên đây á, ở tiểu bang bên này nó khó tìm lắm, không có tìm ra được cái măng tươi. Mà nếu mà chợ có bán măng tươi đi nữa thì nó cũng không phải là măng tươi, nó là cái măng mà giống như là
người ta hái từ đời nào đó, người ta để đông đá hay là sao đó đem về ăn nó già, nó không ngon tí nào hết. Bởi vì mình mong là năm sau mà nó có thể lên được mấy cái mục măng để mà mình lấy mình làm măng giò heo mình ăn. Thế đây bây giờ đáng lẽ mình cũng ăn được nè. Đây nè, có một cái cây non mới mọc lên khoảng chừng 2 gang tay nè. Đáng lẽ hôm bữa mà mình thấy là không chừng mình thử rồi đó, nhưng mà nó nhỏ quá thì không biết ăn được gì không. Đó, còn cái vàng ở phía sau này là mướp thôi. Mướp thì bữa giờ mình trồng thì nguyên một cái mùa hè nó không có một trái nào hết luôn. Tức nghĩa là nó nóng tới nỗi mà cái cây mướp nó không có chịu có trái luôn. Nhưng mà vừa qua vô cái mùa lạnh này đó thì 2 tháng vừa qua bắt đầu là nó ra mướp rất là nhiều, ra rất là nhiều trái, ra tới nỗi mà ăn không hết luôn. Ăn có nhiều khi hái một lần là 5-6 trái giống vậy, ăn đâu có hết. Còn cái này là mía ha, mía này là mình mua thì Mỹ đây người ta nói mía Việt Nam, nhưng mà thật sự thì mình cũng không có rành là mía này là phải mía Việt Nam hay không, hay là mía Việt Nam là mía gì mình cũng không biết. Nhưng mà nó chỉ là cái vỏ ngoài thì nó là vàng vàng xanh xanh, còn cái mía này là cái mía màu tím tím đỏ đỏ, mình mua ở trong chợ Việt Nam mình về mình trồng. Mía thì hôm bữa giờ trồng lên tốt lắm. Cái mía này hồi đó mình mới hôm bữa tháng 4 mình mới trồng, tháng 4 là nó chỉ mới có lên được khoảng chừng lên tới chừng 2 gang tay thôi, 2-3 gang tay thôi. Nhưng mà trong vòng 6-7 tháng gì đó, hôm bữa tới giờ là nó đã cao tới vậy. Mình thấy cao khoảng chừng 3-4 mét rồi đó, là bữa giờ mình ăn cũng nhiều rồi. Con mình nó khoái ăn mía lắm, nó ăn nhiều lắm. Còn cái cây mà bự này á, các bạn thấy cây này là cây trứng cá. Đây, cây này là cây trứng cá nè. Cây trứng cá này mình mới trồng hồi tháng 3, cũng tất cả mọi thứ là bắt đầu trồng tháng 3. Đến lúc đó là nó chỉ bằng có tới đầu gối của mình thôi, thấp hơn đầu gối nữa. Cái thân của nó chỉ bằng cái đũa thôi. Nhưng mà tới hôm nay là mới có 7-8 tháng thôi mà là nó đã cao chắc cũng cỡ 4 mét mấy rồi đó. Mà bây giờ mấy bạn thấy là cái tàn của nó bự như nè. Cây trứng cá ở đây trồng rất là tốt khi mà mùa nóng đó, tại vì nó rất là thích nóng, cho nên mình tưới nước rất là nhiều. Thì mùa nóng thì nó mọc rất là tốt, thì rất là nhanh. Nhưng mà mùa lạnh này thì mình chưa biết làm sao, tại vì người ta nói là nếu mà mùa lạnh ở đây lạnh quá mà không che đó thì nó sẽ chết. Bự như vậy đó nhưng mà nó vẫn chết. Cho nên năm nay mình mong là nó sẽ vượt qua được, thì năm sau nó sẽ bự hơn. Và cũng có trái rồi, có rất là nhiều trái. Con mình ngày nào nó cũng đi ra đây, nó đòi 2 trứng cá nó ăn hết á. Còn cây này ở đây người ta kêu là cây Pakistan Mulberry. Cây này mình cũng hồi đó giờ mình cũng mới biết tới khi mà mình đi tìm lại mấy cái chỗ bán cây thì mình mới biết là có một cái cây mà có cái trái mà mulberry này nó dài giống vậy nè, nó dài giống như là cây Việt Nam mình ở kia cây dâu á, mà dâu tầm á, nó dài vậy nè ha, có nhiều khi tới 1 gang tay luôn ha, nó bự cỡ ngón tay mình vậy nè. Và nó màu tím nâu nâu ha, khi mà nó còn sống thì nó là màu xanh, ăn rất là ngon, mình rất là thích, cho nên mình trồng tới 3-4 cây rồi. Còn ở bên đây là bình thường nói cái này là đậu bắp thôi. Đậu bắp thì năm nào dễ trồng, năm nào mình cũng trồng có hết. Còn cây này là cây nghệ, cây turmeric ha, cây nghệ. Còn cái này cũng là cây cốc, mình cũng mới trồng hồi tháng 4 thôi, nghĩa là tất cả là mình trồng từ tháng 3 cho tới tháng 5 nay thôi. Ăn cũng được mấy đợt trái rồi. Thì nếu bạn nào ở Arizona đó thì mình khuyến khích là nếu mà muốn trồng dễ thì trồng cốc. Tại vì người ta nói cốc trồng rất là dễ, mình trồng mình thấy cũng dễ lắm. Bữa giờ nóng thì nó cũng chịu nóng được. Còn cái lạnh thì tới bây giờ thì thấy vẫn bình thường, chưa có bị cháy lá gì hết, cho nên có thể là mùa lạnh nó cũng chịu được. Ở đây cây cối cái khổ là cái vùng mình ở là mùa hè nó rất là rắc, cái nắng nó khủng khiếp lắm, nó không phải như là cái nắng của Việt Nam. Mình đi về Việt Nam người ta nói nắng, người ta chê là nóng này kia nọ, nhưng mà mình về Việt Nam mình đi lăn tăn ở ngoài đường vẫn bình thường. Nhưng mà cái nắng ở bên đây khi mà bạn đi ra ngoài đường mà cái nắng ở bên đây nếu mà không có đứng dưới bóng mát cây là 120 mấy độ là khoảng chừng 45 cho tới 50 độ C, đứng ở ngoài là chín luôn, thịt chín luôn. Còn cây này là cây sabuche ha. Sabuche thì mình cũng mới trồng thôi, nhưng mà cái này trong cái chậu. Nhưng mà cái cây này hôm bữa giờ nó phát triển rất là tốt, nó mọc rất là nhanh. Lúc mà mình mua về thì cái tàn của nó chỉ được có 1/3 của bây giờ thôi. Bây giờ cái tàn của nó ra rất là bự.
Ở đây người ta nói trồng sabuche được, nhưng mà không biết là sẽ ra trái hay không. Hôm bữa đó thì nó có ra, thời mà thời tháng mùa hè đó thì nó có ra đâu khoảng chừng 10 mấy 20 cái bông gì đó, nhưng mà không có cái bông nào mà nó đậu trái hết đó. Mình nghĩ là do cái độ ẩm nó quá thấp cho nên cái bông nó rớt, nó khô hết. Còn cái này á, là rau tần dẻ lá, mình trồng rất là nhiều. Hôm nay thì mình thấy là bắt đầu nó thích nóng, cho nên bắt đầu cái lá của nó hơi vàng, nó hơi cháy lá rồi ha. Cái này mình làm biếng đó, mình chưa, đáng lẽ là mình phải bọc ni lông lại, mình che lại thì nó sẽ đỡ hơn. Còn ở trong đây là cái mini greenhouse thôi, nghĩa là cái nhà kính nhỏ mình làm để che lại thôi. Thì bữa giờ mình gieo mấy cái cây xoài, cái này cái nọ, mình ăn xoài đó, mình giữ lại mấy cái hộp đó mình gieo vô thì nó nằm trong đây hết. Ôm hy vọng rất là nhiều. Xoài mình trồng năm nay chưa có trái. Còn cái đó là quế. Còn cái rau má thì thường ở dưới nhà mẹ mình đó, thì trồng rau má rất là tốt. Còn mình đây sao mình trồng rau má này mà bữa giờ mà 6-7 tháng rồi đó mà nó như vậy đó, mấy bạn coi đâu nó không mọc gì luôn. Chắc có thể là mẹ mình tưới nước rất là nhiều, còn mình thì mình tưới nước không có nhiều lắm. Tại vì ở đây Mỹ người ta dạy á là không có nên tưới nước nhiều, chỉ có tưới nước khi nào mà cái đất nó, mình thấy mình thọ cái ngón tay mình xuống 2-3 lóng tay á, mà mình cảm thấy cái đất nó khô á thì mình mới tưới thôi, chứ không phải là mình thấy cái mặt đất nó khô thì mình tưới liền. Còn ở đây có một cây bàng trong chậu, hôm bữa đó mình vô tình lấy được cái hộp của cây bàng ở Việt Nam, cho nên mình trồng. Tại vì mình rất thích cái cây bàng, tại vì cây bàng nó mọc lên rồi nó tẻ ra 2-3 nhánh, rồi nó có cái lá của nó có tầng. Mình về Việt Nam mình rất là thích cái bóng mát của cây bàng, cho nên mình mong là năm nay nó sẽ không chết. Nhưng mà không biết tại sao mà bắt đầu cái lá nó bị cái đốm mà tím tím giống vậy, không biết là nó bị gì, nó lạnh quá hay là sao. Để tối nay ginh nó vô nhà kính luôn cho chắc ăn. Mình cũng không phải là chuyên gia gì nha các bạn, mình mới trồng ở đây mới có năm nay cho nên mình chỉ quay vậy thôi. Bạn nào mà biết gì nhiều thì cứ thoải mái comment ở dưới chỉ cho mình thêm. Theo mình biết á, thì trồng cây ở tiểu bang này á, thì nó khó hơn những nơi khác một chút, là vì một phần đó là đất nó không có thoát nước được như những cái nơi khác. Là vì đất ở đây á, là cái đất giống như là đất núi nè, rồi nó có đất sét nè, cho nên nó rất là cứng khi mà mình, với lại cái đất khu nhà mới nữa, cho nên khi mà nó cất nhà mới nó nện xuống xe, nó ủ lô, nó nện rất là chặt xuống. Cho nên cái đất của mình nếu mà mình không làm gì hết á, mà mình chỉ đào cái lỗ đó mình trồng xuống á, mình dùng cái đất luôn, những cái cây loại Việt Nam mình là chắc chắn là trồng là sẽ chết thôi. Cho nên ở đây á, trồng á, rất là cực khổ, phải đào cái lỗ bự thiệt bự vậy đó, có nhiều khi cả 1 mét vuông nhìn xuống đó, rồi phải trộn phân, trộn này trộn nọ, cho thời gian cho cái cải tạo cái đất trước rồi mới trồng. Tại vì cái đất ở đây nó không có thể nào mà thoát nước được. Tại vì ở đây mình trồng cây mà mình không tưới nước thì nó sẽ chết, nhưng mà nếu mà mình tưới nước nhiều quá đó thì nó càng chết nhanh hơn nữa, là tại vì cái đất nó không thoát nước được, và cái rễ cây nó sẽ bị thúi. Giống như chẳng hạn như Cali ở gần bờ biển, cho nên cái đất ở bên Cali theo mình biết là nó có pha trộn với cát rất là nhiều, cho nên cái thoát nước của nó rất là dễ, nó thoát rất là nhanh. Như cây này là cây đào ha, cây peach, đó là cây ổi ha. Cái cây này là cây Shangri-La Mulberry, cũng là một cái giống dâu tằm, nhưng mà nó chỉ bự, nó chỉ dài khoảng một cái lóng tay mình thôi. Ăn thì cũng ngon lắm. Còn cây này cây trăm này hôm bữa đó là mình mới trồng xuống đây khoảng chừng 3 tháng trước thôi, và nó phát triển cũng rất là tốt. Hôm nay nó cũng cao hơn mình rồi. Còn cái cây đó là cây chanh mà Việt Nam mình hình như là kêu là chanh ba chúc á, cái trái mà cái chanh mà cái vỏ nó sần người ta ưa dùng để làm món ăn Thái này kia cho nó thơm á. Còn ở trong cái vách tường này á, là chanh dây thôi. Theo mình biết á, chanh dây ở đây trồng rất là dễ, tại rất là thích nắng á, rất là tốt, nhưng mà không hiểu sao mình trồng nó cũng chưa có tốt lắm, và nó cũng chưa có trái nữa. Bưởi này hồi đó mình mua cây bưởi này là của một người Việt Nam khoảng 3-4 năm trước rồi, trồng 3-4 năm rồi. Lúc mình mua nó chỉ cái thân nó nhỏ hơn cây đũa, và nó chỉ khoảng chừng chưa tới 2 gang tay nữa. Lúc người ta ghép á, bưởi người ta ghép, cái người bán á, nói với mình biết á, là cái bưởi này là bưởi 5 roi, nhưng mà tới bây giờ 5 roi hay là mấy roi mình chưa có biết, tại vì nó chưa có cái trái nào hết trơn. Mình mong là sang năm sau á, bây giờ nó đang mọc rất là tốt,
sang năm sau thì nó sẽ, nếu mà nó có trái thì sẽ rất là mừng. Còn trong đó là cây nhãn, cái nhãn này mới mua tháng trước thôi, mới trồng vô. Các bạn thấy không, mùa đông thì mùa đông nha, nhưng mà cái ánh nắng á, cây mà ánh nắng mùa đông á, ở đây nó vẫn nóng như thường. Các bạn có thể thấy là cái lá là nó đang bị cháy không, đó thấy không, nó cháy lá không? Mùa đông nó lạnh vậy nè, thời tiết lạnh vậy nè, có thể ban đêm á là âm độ, còn ban ngày á là khoảng chừng mười mấy độ, 20 độ, nhưng mà nó vẫn cháy lá như thường, tại cái nắng ở đây nó rất là khủng khiếp. Còn ở đây là mía, chuối, chùm ngây. Cái chùm ngây này là cái chùm ngây hồi đó mình gieo hột nè. Cây chùm ngây này mọc rất là nhanh, cho nên nếu mà các bạn nào mà ở tiểu bang này trời nắng mà trồng chùm ngây thì đừng có nên mua. Chỉ cần gieo hột thì nó trồng nó sẽ lên rất là nhanh, khỏi cần mua chỉ tốn tiền. Những cái cây mà mình mua ở đây thường là những cái cây mà bình thường thì là từ 40 đồng, 30 đồng, 40 đồng. Những cây mắc tiền là có thể lên tới cái 100 đồng hay là 200 đồng hay là 300 đồng, tùy theo cái thân cây lớn hay nhỏ hay là cao hay thấp nữa. Chẳng hạn như những cái cây ổi này mình mua mà tới 40 đồng cây, 40 đồng cây, 50 đồng cây. Như cây khế đó hồi đó mình mua là về không có một cái lá nữa, nhỏ hơn chỉ phân nửa cái này thôi, mà đã là 95 đồng, cái 100 đồng rồi, cho nên mua cây ở đây rất là mắc. Đó, như là cái cây chùm ngây này nè, đó, này nó cao khủng khiếp luôn ha, mình trồng mới đây chắc cũng cỡ chừng 5 tháng 6 tháng thôi. Nếu mình mua nó cũng đã 75 đồng rồi, bởi vì rất là mắc. Với lại mình mua phải tìm chỗ mua nữa, không phải chỗ nào cũng bán giá như nhau đâu. Ở đây Mỹ chứ cũng có chỗ bán mắc, bán rẻ, bán nó thách lắm nha các bạn. Đây, còn cái này là mít nè. Cái mít này mình gieo hột được cái mít nó xíu lên, mình gieo hột được rất là nhiều hột mít nó lên, nhưng mà không biết đời nào nó mới có trái nữa. Ở đây theo mình biết là chưa có ai trồng mà mít mà có trái hết trơn. Đó, còn đây là cây chuối nè. Ở đây đó Mỹ người ta trồng chuối có rất là nhiều trái, rất là dễ trồng. Mình có biết một cái người Mỹ ở đây, cũng ở gần khu nhà mình luôn nè. Nhà ông trồng có đến gần 15 cái loại chuối khác nhau. Chuối Việt Nam mình cũng có, chuối gì cũng có hết, mà cây nào cũng có trái có bông hết, có bông có trái, rất là nhiều trái mà không hiểu sao nhà mình trồng mấy chục năm nay lúc qua Mỹ tới giờ chưa có trái. Cho nên mình cũng rất là kỳ vọng cây chuối của mình năm sau sẽ có trái. Còn cái cây này là cây mulberry nữa nè, cũng là Pakistan mulberry luôn, loại dâu tằm dài. Cây này ở đó mình mua cũng mới chỉ tới đầu gối mình, cao hơn đầu gối mình chút thôi, cái thân cũng cỡ bằng cái đũa thôi. Thì 7 tháng sau thì nó sẽ lớn, cao lớn như vậy. Bây giờ hiện giờ khoảng chừng chắc tầm 2 mét, 2,5 mét, gần 3 mét gì rồi, cũng cao lắm. Mình cũng kỳ vọng là năm sau sẽ có trái, là thường tới khoảng chừng tháng 4, tháng 5 là trái ăn được rồi. Còn cây này là cây cam nhà mình lúc mà mình mua thì về thì đã có cái cây cam này rồi. Cam này thì rất bự ha, cam này năm nào cũng cho rất là nhiều trái, ăn không hết luôn. Còn bên đây là cũng là một đại công trình đây. Cũng là lúc mà mình mới bắt đầu trồng thì mình trồng một cái khu vực này thôi, 10x4 gì đó. Thì mình định là cái khu vực này là dưới một cái bóng mát của một cái cây ở đây ha, cho nên mình mới trồng những cái cây nhiệt đới của mình ở trong đây hết. Là mình định là về mùa hè đó thì nó có thể che rất là nhiều nắng cho cây của mình cái này cái nhà kính này thì mình mới có bỏ lên đây vài ngày thôi, mới có bỏ lên vài ngày để chuẩn bị cho mùa lạnh nè. Nhưng mà thôi tạm thời thì mình quay tới đây thôi ha, để tuần sau đi rồi mình quay vô trong những gì trong nhà kính. Tạm thời xin phép các bạn mình ngưng tại đây. Giờ qua mấy bên đây còn nữa, mấy bên này là mới còn nữa ha. Hồi nãy giờ mình quay là chỉ mới có phân nửa thôi. Đây là cây đu đủ đây, cây đu đủ này mình trồng cũng mới đây thôi. Cái thân thì khoảng chừng bằng cái chân của mình thôi, chưa có lớn lắm, nhưng mà cũng đã có trái rồi, mình rất là vui. Vì hôm bữa mình trồng mình cũng không nghĩ là nó sẽ ra trái trong cái mùa này. Tại vì lúc mà mình trồng thì nó cũng mới có 2 gang tay, 3 gang tay thôi, rất là nhỏ, cái thân chỉ như là cây đũa thôi. Nhưng mà hôm nay thì mới có 7-8 tháng thôi mà nó đã bự vậy, nó cũng có trái thì mình cũng rất là vui. Nhưng mà mình không biết là nó sẽ có qua được cái mùa đông này hay không thôi.
Mình mong rằng á, là mình trồng theo cái kiểu mà trồng khích với nhau á, thì cây này sẽ che cho cây khác. Đối với các bạn á, cây đu đủ ở Việt Nam á, là nó tự mọc đúng không? Mấy bạn ở Việt Nam thấy mình bên hông nhà mình ở Việt Nam á, nó cũng tự mọc lên cây, nó có rất là nhiều trái, mình không có biết quý. Lúc mà mình ở Việt Nam thì mình không có biết quý những cái cây trái này đâu. Đến lúc mà xa quê hương rồi đi qua đây rồi mình mới thấy những cái cây này nó rất là quý. Cái cỏ của mình á, nguyên một cái sân cỏ bự luôn, nó vòng qua đây, vòng qua mé bên này luôn, đó, vòng qua mé bên này hết luôn. Từ á, mình cắt bớt vô, từ từ bỏ cỏ nhiều lắm ha. Mình bắt đầu mình trồng cây ăn trái này kia, rau quả này kia hết rồi. Thấy như vậy á, thì thấy nó vui hơn á. Giống như ở Mỹ này cũng không có làm gì nhiều, không có chỗ nào đi chơi nhiều, nhất là cái tiểu bang này nè, ít cộng đồng Việt Nam á, mấy năm nay mới phát triển thôi, mới đông thôi, chứ ngày xưa rất là ít cộng đồng Việt Nam, cho nên cũng không có gì làm ngoại trừ đi coi phim rồi đi uống nước này kia với bạn bè thôi, vậy thôi, không có gì chơi hết trơn á. Cho nên tới bây giờ mình mới trồng cây để tìm một cái niềm vui gì đó thôi. Với lại mình nghĩ là cái cây mà mình tự trồng ra đó thì mình ăn nó ngon hơn đó, hơn là mình đi mua ở ngoài chợ. Tuy rằng có thể là ở ngoài chợ cái trái nó sẽ bự hơn, nó sẽ có thể là ngon hơn cái cây của mình, nhưng mà không biết tại sao á, cái cây mà mình tự trồng ra mà khi mà nó có trái mình ăn, cái cảm giác mình thấy nó thỏa mãn hơn là mình đi ngoài chợ mình mua về mình ăn, mình thấy nó không ngon á. Như thằng con của mình nó mới 4 tuổi mà mình trồng ra có cái trái gì nó rất là thích, giờ nó ăn lúc nào nó cũng khen hết trơn á, cũng khen ngon hơn là mua ngoài chợ, cho nên làm mình rất là vui. Mình biết á là ở bên đây á, nó không, cái thời tiết nó không có phù hợp để trồng những cái cây này, nó không có thuận lợi giống như là ở Việt Nam. Cái vườn của mình nó mới có từ đó bữa tới giờ mới có 8 tháng thôi, cho nên mình mong muốn là qua tới năm sau á, tất cả mọi thứ nó sẽ tươi đẹp hơn, nó tốt hơn. Vậy thôi ha, hẹn gặp các bạn lại tập sau thì mình sẽ quay cái phần còn lại của cái vườn của mình. Mình cũng không phải là, mình nói trước là mình không có chỉ dạy ai hết á, mình không phải để này lên để chỉ cái gì hết á, mình chỉ nói những cái kinh nghiệm của mình thôi. Vì mình làm đã rất là nhiều sai lầm rồi, thì không phải là cái gì mình làm cũng đúng hết, nhưng mà mình sẽ nói những cái sai của mình biết cho mấy bạn nào mà ở những cái khu mà gần của mình á, mà có thể muốn trồng những cây nhiệt đới này á, thì không có phạm cái sai lầm giống như mình thôi. Chào tạm biệt.